Sám tu là cội phúc, chữ rằng công đức vô lượng, thập phương chư Phật thường thường độ sanh. Ai ơi gắng chí tu hành, để mau đến bậc vô sanh mà nhờ. Người đời sớm biết tri cơ, gương lù vì bụi trắng mờ vì mây. Chở che nhờ đức cao dày, dẫu tu cho mấy chẳng tày tu tâm. Đường mê sinh chớ bước lầm, não phiền cũng bởi thân tâm của mình. Chớ nên hại vật sát sanh, tu nhân tích đức mới thành phẩm cao. Cuộc đời như giấc chim bao, công danh phú quý khác nào lửa diêm. Phật tiên xưa cùng người phàm, tình thời làm Phật mê làm chúng sanh. Nhớ xưa Vương Khải Thạch sùng, dẫu cho ngàn tử muôn chung một thời. Của đời trả lại cho đời, giàu sang mà khỏi luân hồi đặng chăng. Đổi thay máy tạo không ngừng, bức tranh dân cầu mấy tầng xa xa. Khuyên đừng trách lẫn trời già, đau đầu thiện ác chánh tà khác nhau. Quả nhân chẳng trước thời sau, gầm cơn bao ứng chậm mau mấy hồi. Người đời nghĩ đó mà coi, vợ không toan liệu sao rồi làm sao. Khuyên đừng nại chút công lao, nhắm chừng bờ giác tâm vào tận nơi. Tâm mình vốn đã sẵn rồi, ở trong mình có há ngoài đâu xa. Trừ nghiệp chướng dạy oan gia, trì trai niệm Phật ấy là công phu. Tháng ngày thâm thoát phù du, bóng qua cửa sổ dễ hầu trở lui. Thiện căn trước đã tại bồi, đèn khêu mới sáng ngọc dồi mới sinh. Tránh vòng lục dục thất tình, ấy là khỏi lưới vô minh vướng nhầm. Rõ ràng phước tội tại tâm mình, làm mình chịu không lầm mãi mãi. Mẫu tham tràn khắp xưa nay, lời danh biết mấy cho đầy lòng ai. Chớ ham chen lấn đua bơi, cũng đừng y sức cậy tài là xong. Dương trần biết mến trăng trong, người xa vào chốn bụi hồng làm chi. Hãy theo chân lý mà suy xét, cho thấu đáo vô vi đạo thường.
hành sớm tối lo lường, đừng ham những cảnh vô thường thế gian. Cho hay hoa nở cũng tàn pháo, mà kêu lớn càng tan xác nhiều. Chỉ bằng tìm chúng tiêu diêu, nương theo cõi Phật khỏi điều thị phi. Dịnh lòng hai chữ từ bi, sớm trừ dòng niệm hiếu kỳ tự sanh. A-di-đà Phật chứng minh, chỉ tâm quy mãn phù sanh chẳng cầu. Căn lành phước quế trồng sâu, rõ thông mùi đạo nhiễm màu lắm thay. Hoa sen thượng phẩm cao dày, Tây phương tịnh độ định ngày vãng sanh. Ai ơi gắn chí tu hành, cho mau kết quả quốc thành thần hoa. Chúng con phát nguyện thiết tha, cầu về cực lạc Di Đà phóng quang. Sám tu là cội phúc, chữ rằng công đức vô lượng, thập phương chư Phật thường thường độ sanh. Ai ơi gắng chí tu hành, để mau đến bậc vô sanh mà nhờ. Người đời sớm biết tri cơ, gương lù vì bụi trắng mờ vì mây. Chở che nhờ đức cao dày, dẫu tu cho mấy chẳng tày tu tâm. Đường mê xin chớ bước lầm, não phiền cũng bởi thân tâm của mình. Chớ nên hại vật sát sanh, tu nhân tích đức mới thành phẩm cao. Cuộc đời như giấc chim bao, công danh phú quý khác nào lửa diêm. Phật tiên xưa cùng người phàm, tình thời làm Phật mê làm chúng sanh. Nhớ xưa Vương Khải Thạch sùng, dẫu cho ngàn tử muôn chung một thời. Của đời trả lại cho đời, giàu sang mà khỏi luân hồi đặng chăng. Đổi thay máy tạo không ngừng, bức tranh dân cầu mấy tầng xa xa. Khuyên đừng trách lẫn trời già, đau đầu thiện ác chánh tà khác nhau. Quả nhân chẳng trước thời sau, gầm cơn bao ứng chậm mau mấy hồi. Người đời nghĩ đó mà coi, vợ không toan liệu sao rồi làm sao. Khuyên đừng nại chút công lao, nhắm chừng bờ giác tâm vào tận nơi.
tâm mình vốn đã sẵn rồi, ở trong mình có hả ngoài đâu xa. Trừ nghiệp chướng giải oan gia, trì trai niệm Phật ấy là công phu. Tháng ngày thâm thoát phù du, bóng qua cửa sổ dễ hầu trở lui. Thiện căn trước đã tại bồi, đèn khéo mới sáng ngọc dồi mới sinh. Tránh dòng lục dục thất tình, ấy là khỏi lưới vô minh vướng nhầm. Rõ ràng phước tội tại tâm mình, làm mình chịu không lầm mãi mãi. Mẫu tham tràn khắp xưa nay, lời danh biết mấy cho đầy lòng ai. Chớ ham chen lấn đua bơi, cũng đừng ý sức cậy tài là xong. Dương trần biết mến trăng trong, người xa vào chốn bụi hồng làm chi. Hãy theo chân lý mà suy xét, cho thấu đáo vô vi đạo thường. Hành sớm tối lo lường, đừng ham những cảnh vô thường thế gian. Cho hay hoa nở cũng tàn pháo, mà kêu lớn càng tan xác nhiều. Chỉ bằng tìm chúng tiêu diêu, nương theo cõi Phật khỏi điều thị phi. Dịnh lòng hai chữ từ bi, sớm trừ dòng niệm hiếu kỳ tự sanh. A-di-đà Phật chứng minh, chỉ tâm quy mãn phù sanh chẳng cầu. Căn lành phước huệ trồng sâu, rõ thông mùi đạo nhiễm màu lắm thay. Hoa sen thượng phẩm cao dày, Tây phương tịnh độ định ngày vãng sanh. Ai ơi gắng chí tu hành, cho mau kết quả quốc thành thẳng qua. Chúng con phát nguyện thiết tha, cầu về cực lạc Di Đà phóng quang. Sám tu là cội phúc, chữ rằng công đức vô lượng, thập phương chư Phật thường thường độ sanh. Ai ơi gắng chí tu hành, để mau đến bậc vô sanh mà nhờ. Người đời sớm biết tri cơ, gương lù vì bụi trắng mờ vì mây. Chở che nhờ đức cao dày, dẫu tu cho mấy chẳng tày tu tâm. Đường
mê sinh chớ bước lầm, não phiền cũng bởi thân tâm của mình. Chớ nên hại vật sát sanh, tu nhân tích đức mới thành phẩm cao. Cuộc đời như giấc chiêm bao, công danh phú quý khác nào lửa diêm. Phật tiên xưa cùng người phàm, tình thời làm Phật mê làm chúng sanh. Nhớ xưa Vương Khải Thạch sùng, dẫu cho ngàn tử muôn chung một thời. Của đời trả lại cho đời, giàu sang mà khỏi luân hồi đặng chăng. Đổi thay máy tạo không ngừng, bức tranh dân cầu mấy tầng xa xa. Khuyên đừng trách lần trời già, đau đầu thiện ác chánh tà khác nhau. Quả nhân chẳng trước thời sau, gầm cơn bao ứng chậm mau mấy hồi. Người đời nghĩ đó mà coi, vợ không toan liệu sao rồi làm sao. Khuyên đừng nại chút công lao, nhắm chừng bờ giác tâm vào tận nơi. Tâm mình vốn đã sẵn rồi, ở trong mình có hả ngoài đâu xa. Trừ nghiệp chướng dạy oan gia, trì trai niệm Phật ấy là công phu. Tháng ngày thâm thoát phù du, bóng qua cửa sổ dễ hầu trở lui. Thiện căn trước đã tại bồi, đèn khêu mới sáng ngọc dồi mới sinh. Tránh vòng lục dục thất tình, ấy là khỏi lưới vô minh vướng nhầm. Rõ ràng phước tội tại tâm mình, làm mình chịu không lầm mãi mãi. Mẫu tham tràn khắp xưa nay, lời danh biết mấy cho đầy lòng ai. Chớ ham chen lấn đua bơi, cũng đừng y sức cậy tài là xong. Dương trần biết mến trăng trong, người xa vào chốn bụi hồng làm chi. Hãy theo chân lý mà suy xét, cho thấu đáo vô vi đạo thường. Hành sớm tối lo lường, đừng ham những cảnh vô thường thế gian. Cho hay hoa nở cũng tàn pháo, mà kêu lớn càng tan xác nhiều. Chỉ bằng tìm chốn tiêu diêu, nương theo cõi Phật khỏi điều thị phi. Dịnh lòng hai chữ từ bi, sớm trừ vọng niệm hiếu kỳ tự sanh. A-di-đà Phật chứng minh, chỉ tâm quy mãn phù sanh chẳng cầu. Căn lành phước
huệ trồng sâu rõ thông, mùi đạo nhiễm màu lắm thay. Hoa sen thượng phẩm cao dày, Tây phương tịnh độ định ngày vãng sanh. Ai ơi gắng chí tu hành, cho mau kết quả quốc thành thần hoa. Chúng con phát nguyện thiết tha, cầu về cực lạc Di Đà phóng quang. Sám tu là cội phúc, chữ rằng công đức vô lượng, thập phương chư Phật thường thường độ sanh. Ai ơi gắng chí tu hành, để mau đến bậc vô sanh mà nhờ. Người đời sớm biết tri cơ, gương lù vì bụi trắng mờ vì mây. Chở che nhờ đức cao dày, dẫu tu cho mấy chẳng tày tu tâm. Đường mê sinh chớ bước lầm, não phiền cũng bởi thân tâm của mình. Chớ nên hại vật sát sanh, tu nhân tích đức mới thành phẩm cao. Cuộc đời như giấc chim bao, công danh phú quý khác nào lửa diêm. Phật tiên xưa cùng người phàm, tình thời làm Phật mê làm chúng sanh. Nhớ xưa Vương Khải Thạch sùng, dẫu cho ngàn tử muôn chung một thời. Của đời trả lại cho đời, giàu sang mà khỏi luân hồi đặng chăng. Đổi thay máy tạo không ngừng, bức tranh dân cầu mấy tầng xa xa. Khuyên đừng trách lẫn trời già, đau đầu thiện ác chánh tà khác nhau. Quả nhân chẳng trước thời sau, gầm cơn bao ứng chậm mau mấy hồi. Người đời nghĩ đó mà coi, vợ không toan liệu sao rồi làm sao. Khuyên đừng nại chút công lao, nhắm chừng bờ giác tâm vào tận nơi. Tâm mình vốn đã sẵn rồi, ở trong mình có há ngoài đâu xa. Trừ nghiệp chướng dạy oan gia, trì trai niệm Phật ấy là công phu. Tháng ngày thâm thoát phù du, bóng qua cửa sổ dễ hầu trở lui. Thiện căn trước đã tại bồi, đèn khêu mới sáng ngọc dồi mới sinh.
tranh vòng lục dục thất tình ấy là khỏi lưới vô minh vướng nhầm. Rõ ràng phước tội tại tâm mình, làm mình chịu không lầm mãi mãi. Mẫu tham tràn khắp xưa nay, lời danh biết mấy cho đầy lòng ai. Chớ ham chen lấn đua bơi, cũng đừng ý sức cậy tài là xong. Dương trần biết mến trăng trong, người xa vào chốn bụi hồng làm chi. Hãy theo chân lý mà suy xét cho thấu đáo vô vi đạo thường. Hành sớm tối lo lường, đừng ham những cảnh vô thường thế gian. Cho hay hoa nở cũng tàn pháo, mà kêu lớn càng tan xác nhiều. Chỉ bằng tìm chốn tiêu diêu, nương theo cõi Phật khỏi điều thị phi. Dịnh lòng hai chữ từ bi, sớm trừ vọng niệm hiếu kỳ tự sanh. A-di-đà Phật chứng minh, chỉ tâm quy mãn phù sanh chẳng cầu. Căn lành phước huệ trồng sâu, rõ thông mùi đạo nhiễm màu lắm thay. Hoa sen thượng phẩm cao dày, Tây phương tịnh độ định ngày vãng sanh. Ai ơi gắn chí tu hành, cho mau kết quả quốc thành thần hoa. Chúng con phát nguyện thiết tha, cầu về cực lạc Di Đà phóng quang. Sám tu là cội phúc, chữ rằng công đức vô lượng, thập phương chư Phật thường thường độ sanh. Ai ơi gắng chí tu hành, để mau đến bậc vô sanh mà nhờ. Người đời sớm biết tri cơ, gương lù vì bụi trắng mờ vì mây. Chở che nhờ đức cao dày, dẫu tu cho mấy chẳng tày tu tâm. Đường mê xin chớ bước lầm, não phiền cũng bởi thân tâm của mình. Chớ nên hại vật sát sanh, tu nhân tích đức mới thành phẩm cao. Cuộc đời như giấc chim bao, công danh phú quý khác nào lửa diêm. Phật tiên xưa cùng người phàm, tình thời làm Phật mê làm chúng sanh. Nhớ xưa Vương Khải Thạch sùng, dẫu cho ngàn tử muôn chung một thời.
của đời trả lại cho đời giàu sang mà khỏi luân hồi đặng chăng. Đổi thay máy tạo không ngừng, bức tranh dân cầu mấy tầng xa xa. Khuyên đừng trách lẫn trời già, đau đầu thiện ác chánh tà khác nhau. Quả nhân chẳng trước thời sau, gầm cơn bao ứng chậm mau mấy hồi. Người đời nghĩ đó mà coi, vợ không toan liệu sao rồi làm sao. Khuyên đừng nại chút công lao, nhắm chừng bờ giác tâm vào tận nơi. Tâm mình vốn đã sẵn rồi, ở trong mình có há ngoài đâu xa. Trừ nghiệp chướng dạy oan gia, trì trai niệm Phật ấy là công phu. Tháng ngày thâm thoát phù du, bóng qua cửa sổ dễ hầu trở lui. Thiện căn trước đã tại bồi, đèn khêu mới sáng ngọc dồi mới sinh. Tránh vòng lục dục thất tình, ấy là khỏi lưới vô minh vướng nhầm. Rõ ràng phước tội tại tâm mình, làm mình chịu không lầm mãi mãi. Mẫu tham tràn khắp xưa nay, lời danh biết mấy cho đầy lòng ai. Chớ ham chen lấn đua bơi, cũng đừng ý sức cậy tài là xong. Dương trần biết mến trăng trong, người xa vào chốn bụi hồng làm chi. Hãy theo chân lý mà suy xét, cho thấu đáo vô vi đạo thường. Hành sớm tối lo lường, đừng ham những cảnh vô thường thế gian. Cho hay hoa nở cũng tàn pháo, mà kêu lớn càng tan xác nhiều. Chỉ bằng tìm chốn tiêu diêu, nương theo cõi Phật khỏi điều thị phi. Dịnh lòng hai chữ từ bi, sớm trừ vọng niệm hiếu kỳ tự sanh. A-di-đà Phật chứng minh, chỉ tâm quy mãn phù sanh chẳng cầu. Căn lành phước huệ trồng sâu, rõ thông mùi đạo nhiễm màu lắm thay. Hoa sen thượng phẩm cao dày, Tây phương tịnh độ định ngày vãng sanh. Ai ơi gắn chí tu hành, cho mau kết quả quốc thành thẳng qua. Chúng con phát nguyện thiết tha, cầu về cực lạc Di Đà phóng quang.
sám tu là cõi phúc, chữ rằng công đức vô lượng, thập phương chư Phật thường thường độ sanh. Ai ơi gân chí tu hành, để mau đến bậc vô sanh mà nhờ. Người đời sớm biết tri cơ, gương lù vì bụi trắng mờ vì mây. Chở che nhờ đức cao dày, dẫu tu cho mấy chẳng tày tu tâm. Đường mê xin chớ bước lầm, não phiền cũng bởi thân tâm của mình. Chớ nên hại vật sát sanh, tu nhân tích đức mới thành phẩm cao. Cuộc đời như giấc chiêm bao, công danh phú quý khác nào lửa diêm. Phật tiên xưa cùng người phàm, tình thời làm Phật mê làm chúng sanh. Nhớ xưa Vương Khải Thạch sùng, dẫu cho ngàn tử muôn chung một thời. Của đời trả lại cho đời, giàu sang mà khỏi luân hồi đặng chăng. Đổi thay máy tạo không ngừng, bức tranh dân cầu mấy tầng xa xa. Khuyên đừng trách lần trời già, đau đầu thiện ác chánh tà khác nhau. Quả nhân chẳng trước thời sau, gầm cơn bao ứng chậm mau mấy hồi. Người đời nghĩ đó mà coi, vợ không toan liệu sao rồi làm sao. Khuyên đừng nại chút công lao, nhắm chừng bờ giác tâm vào tận nơi. Tâm mình vốn đã sẵn rồi, ở trong mình có hả ngoài đâu xa. Trừ nghiệp chướng dạy oan gia, trì trai niệm Phật ấy là công phu. Tháng ngày thâm thoát phù du, bóng qua cửa sổ dễ hầu trở lui. Thiện căn trước đã tại bồi, đèn khêu mới sáng ngọc dồi mới sinh. Tránh dòng lục dục thất tình, ấy là khỏi lưới vô minh vướng nhầm. Rõ ràng phước tội tại tâm mình, làm mình chịu không lầm mãi mãi. Mẫu tham tràn khắp xưa nay, lời danh biết mấy cho đầy lòng ai. Chớ ham chen lấn đua bơi, cũng đừng ý sức cậy tài là xong. Dương trần biết mến trăng trong, người xa vào chốn bụi hồng làm chi. Hãy theo chân lý mà suy xét, cho thấu đáo vô vi đạo thường. Tu hành
sớm tối lo lường, đừng ham những cảnh vô thường thế gian. Cho hay hoa nở cũng tàn pháo, mà kêu lớn càng tan xác nhiều. Chỉ bằng tìm chúng tiêu diêu, nương theo cõi Phật khỏi điều thị phi. Dịnh lòng hai chữ từ bi, sớm trừ dòng niệm hiếu kỳ tự sanh. A-di-đà Phật chứng minh, chỉ tâm quy mãn phù sanh chẳng cầu. Căn lành phước huệ trồng sâu, rõ thông mùi đạo nhiễm màu lắm thay. Hoa sen thượng phẩm cao dày, Tây phương tịnh độ định ngày vãng sanh. Ai ơi gắng chí tu hành, cho mau kết quả quốc thành thẳng qua. Chúng con phát nguyện thiết tha, cầu về cực lạc Di Đà phóng quang. Sám tu là cội phúc, chữ rằng công đức vô lượng, thập phương chư Phật thường thường độ sanh. Ai ơi gắng chí tu hành, để mau đến bậc vô sanh mà nhờ. Người đời sớm biết tri cơ, gương lù vì bụi trắng mờ vì mây. Chở che nhờ đức cao dày, dẫu tu cho mấy chẳng tày tu tâm. Đường mê xin chớ bước lầm, não phiền cũng bởi thân tâm của mình. Chớ nên hại vật sát sanh, tu nhân tích đức mới thành phẩm cao. Cuộc đời như giấc chim bao, công danh phú quý khác nào lửa diêm. Phật tiên xưa cùng người phàm, tỉnh thời làm Phật mê làm chúng sanh. Nhớ xưa Vương Khải Thạch sùng, dẫu cho ngàn tử muôn chung một thời. Của đời trả lại cho đời, giàu sang mà khỏi luân hồi đặng chăng. Đổi thay máy tạo không ngừng, bức tranh dân cầu mấy tầng xa xa. Khuyên đừng trách lẫn trời già, đau đầu thiện ác chánh tà khác nhau. Quả nhân chẳng trước thời sau, gầm cơn bao ứng chậm mau mấy hồi. Người đời nghĩ đó mà coi, vợ không toan liệu sao rồi làm sao. Khuyên đừng nại chút công lao, nhắm chừng bờ giác tâm vào tận nơi.
tâm mình vốn đã sẵn rồi, ở trong mình có hả ngoài đâu xa. Trừ nghiệp chướng dạy oan gia, trì trai niệm Phật ấy là công phu. Tháng ngày thâm thoát phù du, bóng qua cửa sổ dễ hầu trở lui. Thiện căn trước đã tại bồi, đèn khêu mới sáng ngọc dồi mới sinh. Tránh dòng lục dục thất tình, ấy là khỏi lưới vô minh vướng nhầm. Rõ ràng phước tội tại tâm mình, làm mình chịu không lầm mãi mãi. Mẫu tham tràn khắp xưa nay, lời danh biết mấy cho đầy lòng ai. Chớ ham chen lấn đua bơi, cũng đừng ý sức cậy tài là xong. Dương trần biết mến trăng trong, người xa vào chốn bụi hồng làm chi. Hãy theo chân lý mà suy xét, cho thấu đáo vô vi đạo thường. Hành sớm tối lo lường, đừng ham những cảnh vô thường thế gian. Cho hay hoa nở cũng tàn pháo, mà kêu lớn càng tan xác nhiều. Chỉ bằng tìm chúng tiêu diêu, nương theo cõi Phật khỏi điều thị phi. Dịnh lòng hai chữ từ bi, sớm trừ dòng niệm hiếu kỳ tự sanh. A-di-đà Phật chứng minh, chỉ tâm quy mạng phù sanh chẳng cầu. Căn lành phước huệ trồng sâu, rõ thông mùi đạo nhiễm màu lắm thay. Hoa sen thượng phẩm cao dày, Tây phương tịnh độ định ngày vãng sanh. Ai ơi gắng chí tu hành, cho mau kết quả quốc thành thẳng qua. Chúng con phát nguyện thiết tha, cầu về cực lạc Di Đà phóng quang. Sám tu là cội phúc, chữ rằng công đức vô lượng, thập phương chư Phật thường thường độ sanh. Ai ơi gắng chí tu hành, để mau đến bậc vô sanh mà nhờ. Người đời sớm biết tri cơ, gương lù vì bụi trắng mờ vì mây. Chở che nhờ đức cao dày, dẫu tu cho mấy chẳng tày tu tâm. Được
buồn mê sinh chớ bước lầm não phiền cũng bởi thân tâm của mình. Chớ nên hại vật sát sanh tu nhân tích đức mới thành phẩm cao. Cuộc đời như giấc chim bao công danh phú quý khác nào lửa diêm. Phật tiên xưa cùng người phàm tình thời làm Phật mê làm chúng sanh. Nhớ xưa Vương Khải Thạch sùng dầu cho ngàn tử muôn chung một thời. Của đời trả lại cho đời giàu sang mà khỏi luân hồi đắng chăng. Đổi thay máy tạo không ngừng bức tranh dân cầu mấy tầng xa xa. Khuyên đừng trách lần trời già đau đầu thiện ác chánh tà khác nhau. Quả nhân chẳng trước thời sau gầm cơn bao ứng chậm mau mấy hồi. Người đời nghĩ đó mà coi vợ không toan liệu sao rồi làm sao. Khuyên đừng nại chút công lao nhắm chừng bờ giác tâm vào tận nơi. Tâm mình vốn đã sẵn rồi ở trong mình có hả ngoài đâu xa. Trừ nghiệp chướng dạy oan gia trì trai niệm Phật ấy là công phu. Tháng ngày thâm thoát phù du bóng qua cửa sổ dễ hầu trở lui. Thiện căn trước đã tại bồi đèn khêu mới sáng ngọc dồi mới sinh. Tránh vòng lục dục thất tình ấy là khỏi lưới vô minh vướng nhầm. Rõ ràng phước tội tại tâm mình làm mình chịu không lầm mãi mãi. Mẫu tham tràn khắp xưa nay lời danh biết mấy cho đầy lòng ai. Chớ ham chen lấn đua bơi cũng đừng ý sức cậy tài là xong. Dương trần biết mến trăng trong người xa vào chốn bụi hồng làm chi. Hãy theo chân lý mà suy xét cho thấu đáo vô vi đạo thường. Hành sớm tối lo lường đừng ham những cảnh vô thường thế gian. Cho hay hoa nở cũng tàn pháo mà kêu lớn càng tan xác nhiều. Chỉ bằng tìm chúng tiêu diêu nương theo cõi Phật khỏi điều thị phi. Dịnh lòng hai chữ từ bi sớm trừ dòng niệm hiếu kỳ tự sanh. A-di-đà Phật chứng minh chỉ tâm quy mãn phù sanh chẳng cầu. Căn lành phước
huệ trầm sâu rõ thông mùi đạo nhiễm màu lâm thay. Hoa sen thượng phẩm cao dày tây phương tịnh độ định ngày vạn sanh. Ai ơi gắng chí tu hành cho mau kết quả quốc thành thần hoa. Chúng con phát nguyện thiết tha cầu về cực lạc Di Đà phóng quang. Sám tu là cội phúc, chữ rằng công đức vô lượng, thập phương chư Phật thường thường độ sanh. Ai ơi gắng chí tu hành để mau đến bậc vô sanh mà nhờ. Người đời sớm biết tri cơ, gương lù vì bụi trắng mờ vì mây. Chở che nhờ đức cao dày, dẫu tu cho mấy chẳng tày tu tâm. Đường mê sinh chớ bước lầm, não phiền cũng bởi thân tâm của mình. Chớ nên hại vật sát sanh, tu nhân tích đức mới thành phẩm cao. Cuộc đời như giấc chim bao, công danh phú quý khác nào lửa diêm. Phật tiên xưa cùng người phàm, tình thời làm Phật mê làm chúng sanh. Nhớ xưa Vương Khải Thạch sùng, dẫu cho ngàn tử muôn chung một thời. Của đời trả lại cho đời, giàu sang mà khỏi luân hồi đặng chăng. Đổi thay máy tạo không ngừng, bức tranh dân cầu mấy tầng xa xa. Khuyên đừng trách lẫn trời già, đau đầu thiện ác chánh tà khác nhau. Quả nhân chẳng trước thời sau, gầm cơn bao ứng chậm mau mấy hồi. Người đời nghĩ đó mà coi, vợ không toan liệu sao rồi làm sao. Khuyên đừng nại chút công lao, nhắm chừng bờ giác tâm vào tận nơi. Tâm mình vốn đã sẵn rồi, ở trong mình có hả ngoài đâu xa. Trừ nghiệp chướng dạy oan gia, trì trai niệm Phật ấy là công phu. Tháng ngày thâm thoát phù du, bóng qua cửa sổ dễ hầu trở lui. Thiện căn trước đã tại bồi, đèn khêu mới sáng ngọc dồi mới sinh.
tranh vòng lục dục thất tình ấy là khỏi lưới vô minh vướng nhầm. Rõ ràng phước tội tại tâm mình, làm mình chịu không lầm mãi mãi. Mẫu tham tràn khắp xưa nay, lời danh biết mấy cho đầy lòng ai. Chớ ham chen lấn đua bơi, cũng đừng y sức cậy tài là xong. Dương trần biết mến trăng trong, người xa vào chốn bụi hồng làm chi. Hãy theo chân lý mà suy xét cho thấu đáo vô vi đạo thường. Hành sớm tối lo lường, đừng ham những cảnh vô thường thế gian. Cho hay hoa nở cũng tàn pháo, mà kêu lớn càng tan xác nhiều. Chỉ bằng tìm chốn tiêu diêu, nương theo cõi Phật khỏi điều thị phi. Vịnh lòng hai chữ từ bi, sớm trừ dòng niệm hiếu kỳ tự sanh. A-di-đà Phật chứng minh, chỉ tâm quy mãn phù sanh chẳng cầu. Căn lành phước huệ trồng sâu, rõ thông mùi đạo nhiễm màu lắm thay. Hoa sen thượng phẩm cao dày, Tây phương tịnh độ định ngày vãng sanh. Ai ơi gắng chí tu hành, cho mau kết quả quốc thành thần hoa. Chúng con phát nguyện thiết tha, cầu về cực lạc Di Đà phóng ơn.